Bạn có bao giờ tự hỏi vì sao chỉ một cánh cửa nhỏ nơi lối ra vào lại có thể ảnh hưởng đến tài vận, sức khỏe và cả hạnh phúc của một gia đình? Nghe thì có vẻ lạ, nhưng trong phong thủy, cửa chính được ví như miệng khí của ngôi nhà, nơi mà năng lượng tốt lành hoặc quế khí đầu tiên bước vào. Cũng giống như con người, một hơi thở sạch sẽ giúp ta khỏe mạnh, thì một ngôi nhà có hơi thở tốt cũng mang đến vượng khí, tài lộc và an yên. Người xưa từng nói, nhà vượng hay suy, chỉ cần nhìn cửa là biết. Và quả thật, nếu để ý kỹ, những ngôi nhà có cửa sáng sạch, đón nắng và gió tự nhiên, thường khiến ta cảm thấy nhẹ lòng ngay khi bước vào. Ngược lại, những cánh cửa tối tăm mít gió hoặc bị đồ đạc che khuất lại tạo cảm giác ngột ngạt, như thể dòng khí tốt bị chặn lại ngay từ ngưỡng cửa. Tôi từng gặp một gia chủ tâm sự, từ ngày sửa lại cửa chính, công việc của tôi thuận hơn, trong nhà cũng ít cãi vã hẳn. Thoạt nghe tưởng trùng hợp, nhưng thật ra năng lượng của không gian sống có tác động mạnh mẽ đến cảm xúc, hành vi và vận khí của con người. Khi luồng khí ra vào được thông suốt, tâm thế con người cũng trở nên cởi mở và cơ hội tự nhiên tìm đến. Điều đáng tiếc là trong cuộc sống hiện đại, nhiều người đầu tư hàng trăm triệu cho nội thất nhưng lại bỏ qua phong thủy ngay từ cửa vào, nơi đáng lẽ phải được chăm chút đầu tiên. Cửa chính không chỉ là nơi mở ra cho ánh sáng và gió, mà còn là con đường vận mệnh của mỗi ngôi nhà, nơi quý nhân có thể ghé, và cũng là nơi vận rủi có thể lặng lẽ đi vào. Vậy đâu là bí mật thật sự ẩn sau cánh cửa tưởng chừng bình thường ấy? Làm thế nào để miệng khí của ngôi nhà không vô tình đẩy tài lộc ra ngoài, mà trở thành lối đón vượng khí, bình an và hạnh phúc cho gia đình bạn? Hôm nay, hãy cùng Pu Mai đi sâu hơn để giải mã bí mật của cửa chính, nơi được xem là điểm then chốt của phong thủy nhà ở, và cùng tìm hiểu cách mở ra vận mệnh may mắn, sung túc và yên lành ngay từ chính ngưỡng cửa nhà mình. 1. Cửa chính, nơi năng lượng đầu tiên bước vào nhà. Người xưa có câu, khí vào thì phúc đến, khí nghẽn thì họa sinh. Trong phong thủy cổ điển, cửa chính được ví như miệng khí của ngôi nhà, nơi mà dòng năng lượng của trời đất, con người và vận mệnh giao hòa, rồi chảy vào từng căn phòng, từng hơi thở của những người sống trong đó. Vì vậy, mỗi lần ta mở cửa, không chỉ mở cho gió và ánh sáng, mà còn là mở cho cơ hội, vận may và nguồn năng lượng mới bước vào cuộc đời mình. Cửa đón khí lành nhà vượng, người an. Một cánh cửa mở hướng cát, đón được ánh sáng tự nhiên, gió nhẹ và tầm nhìn thoáng, sẽ giúp khí tốt lưu thông, mang lại cảm giác ấm áp, dễ chịu ngay từ khi đặt chân vào. Ngôi nhà ấy, dù không sang trọng, vẫn khiến người ta muốn ở lại lâu hơn, vì năng lượng trong đó biết thở. Tôi từng gặp một cặp vợ chồng ở Hội An. Họ ở trong một ngôi nhà nhỏ hướng đông nam. Phía trước có hàng câu cao, tán lá xanh rung rinh trong gió. Mỗi sáng, ánh nắng sớm chiếu xuyên qua khe lá, gió biển thổi vào nhẹ như tiếng hát. Người vợ bảo, chúng tôi không giàu, nhưng sống trong căn nhà này thấy tâm luôn bình yên. Đó chính là biểu hiện của cửa mở đúng hướng, khí hòa, lòng thuận. Bởi phong thủy không chỉ là địa lý, mà là sự hòa hợp giữa con người và tự nhiên. Khi cửa đón xung xác, khí nghẽn vận trẻ. Trái lại, một cánh cửa mở sai hướng đối diện cột điện, cây khô, góc nhọn hay đường đâm thẳng vào nhà, thường khiến dòng khí tốt bị chặn lại hoặc chuyển thành khí xấu. Khi đó, người sống trong nhà dễ thấy bồn chồn, mệt mỏi, công việc hay gặp trắc trở dù đã nỗ lực rất nhiều. Tôi từng đến thăm một gia đình trẻ ở Nha Trang. Nhà họ khang trang, nội thất hiện đại, nhưng cửa chính lại nằm ngay đầu ngã ba, nơi dòng xe cộ lao tới như một mũi tên. Mỗi khi mở cửa, bụi, tiếng ồn và khí nóng tràn vào, cả không gian luôn căng thẳng, nặng nề. Người trông thở dài, làm bao nhiêu cũng không dư, tiền vào rồi cứ đi. Tôi bảo, không phải vận anh xấu, mà là dòng khí nhà anh đang bị đâm, giống như dòng nước đang chảy mà bị chặn lại. Chúng tôi chỉ đặt thêm một tấm bình phong gỗ thấp, trong 2 chậu trúc quân tử xanh mướt ở trước cửa để làm mềm luồng khí. Không lâu sau, anh nhắn tin cảm ơn. Không hiểu sao, công việc suôn sẻ hơn, trong nhà cũng ít cãi nhau hơn. Nhà mát mà lòng cũng mát. Thật ra, điều anh thay đổi không chỉ là vật lý mà là năng lượng. Khi khí lưu thông, con người cũng tự khắc trở nên nhẹ nhõm, dễ mở lòng và dễ thu hút điều tốt lành. Cửa chính,
tấm gương phản chiếu vận khí của chủ nhân. Tôi để ý một điều thú vị. Chỉ cần nhìn vào cửa chính của một ngôi nhà, ta có thể đoán được phần nào năng lượng của người sống trong đó. Cửa bẩn, tối ngổn ngang giày dép và đồ đạc, thường là nhà của người đang mệt mỏi, tâm rối bời. Cửa sáng, có cây xanh, ánh đèn nhẹ và được lau sạch mỗi ngày, lại phản chiếu hình ảnh của người sống gọn gàng, có ý thức và biết trân trọng không gian. Phong thủy không ở ngoài kia, nó bắt đầu từ chính bàn tay và trái tim của gia chủ. Khi bạn dọn dẹp cửa nhà bằng sự trân trọng, bạn cũng đang thanh lọc lại năng lượng và mở cửa tâm mình đón điều mới. Ý kiến cá nhân, khi con người hiểu cửa, họ sẽ hiểu chính mình. Theo góc nhìn của tôi, cửa chính không chỉ là ranh giới giữa trong và ngoài, mà còn là nơi giao thoa giữa thế giới vật chất và thế giới năng lượng. Mỗi khi ta bước qua cánh cửa đó, ta đang rời khỏi ồn ào bên ngoài để trở về nơi an trú của mình. Nếu mỗi lần mở cửa bạn cảm thấy mệt, khó chịu, hãy tự hỏi có phải cửa và cả lòng mình đang cần được thanh lọc. Phong thủy thật ra rất giản dị. Khi ta biết mở cửa bằng lòng biết ơn, thì khí tốt sẽ tự tìm đến, và ngôi nhà dù nhỏ cũng hóa thành nơi đáng sống. Bài học rút ra: không phải ngôi nhà quyết định số phận, mà là cách ta điều chỉnh năng lượng trong ngôi nhà đó. Một thay đổi nhỏ như ánh sáng, tấm bình phong hay chậu cây xanh có thể khiến vận khí, tâm trạng và cả hạnh phúc gia đình thay đổi theo. Cửa chính là điểm bắt đầu của mọi năng lượng. Hãy để nó trở thành cánh cửa mở ra bình an, chứ không phải nơi khóa chặt vận may. 2. Cửa sạch vẫn sáng. Trong phong thủy, cửa chính là nơi giao nhau giữa trong và ngoài, giữa yên tĩnh và xô bồ, giữa bình an và hỗn loạn. Vì thế, giữ cho cửa sạch, sáng và thông không chỉ là một thói quen tốt, mà còn là cách làm mới năng lượng của chính cuộc đời mình mỗi ngày. Hãy thử tưởng tượng, bạn bước đến một ngôi nhà mà trước cửa là những đôi giày cũ, vài chậu cây khô, một lớp bụi bám trên tay nắm cửa. Cảm giác đầu tiên là gì? Có phải bạn thấy nặng nề, u ám và không muốn bước vào? Thực ra, năng lượng tốt của vũ trụ cũng như con người, nó sẽ ngần ngại ghé qua những nơi tối tăm, ẩm thấp và bừa bộn. Tôi từng ghé một ngôi nhà ở Đà Lạt. Bên trong rất đẹp, nội thất sang trọng, nhưng ngay cửa ra vào lại phủ rêu xanh, chậu cảnh cũ và bụi bám khắp nơi. Không khí trong nhà luôn ẩm, người sống trong đó hay ốm vặt, tâm trạng thất thường. Sau khi chủ nhà chịu dọn sạch khu vực cửa, thay chậu cây mới và lắp thêm một ngọn đèn vàng ấm, chỉ một tuần sau họ bảo rằng nhà sáng hơn, ngủ ngon hơn, và mỗi sáng mở cửa đều thấy dễ chịu như có luồng gió mới thổi vào. Phong thủy vốn không kỳ bí. Khi ta biết làm sạch, năng lượng tốt sẽ tự nhiên tìm đến. Cửa chính không chỉ là lối ra vào vật lý, mà còn là tấm gương phản chiếu năng lượng của gia chủ. Một cánh cửa sáng trơn láng, được lau chùi thường xuyên, chính là lời mời nhẹ nhàng gửi đến vũ trụ, xin mời năng lượng tốt ghé thăm. Người có tâm thế tích cực thường giữ cửa sáng, bởi họ hiểu rằng ánh sáng ngoài cửa cũng chính là ánh sáng trong lòng mình. Tôi có người bạn làm kiến trúc sư. Anh luôn để cửa chính đón được ánh sáng buổi sớm, không bao giờ để góc cửa bị tối hay khuất tầm nhìn. Anh nói, cửa sáng thì lòng người cũng sáng. Sáng nghĩa là minh bạch, là trong lành. Mỗi khi mở cửa ra, thấy nắng rọi vào nhà, tự nhiên lòng mình cũng yên. Câu nói ấy giản dị nhưng chứa trọn tinh thần phong thủy hiện đại. Dòng năng lượng tốt bắt đầu từ ánh sáng. Ánh sáng chính là liều thuốc thanh lọc khí u ám, giúp vận khí được khơi thông, tinh thần được nâng lên và cuộc sống trở nên nhẹ nhàng hơn. Một vật nhỏ nhưng có ảnh hưởng lớn đến phong thủy cửa chính là tấm thảm chào khách. Theo phong thủy hiện đại, tấm thảm sạch không chỉ giúp giữ bụi mà còn như một lớp lọc năng lượng, ngăn khí xấu, bụi bẩn và uế khí theo chân người vào nhà. Hãy chọn thảm có màu hợp mệnh, giữ luôn khô ráo, sạch sẽ, và quan trọng nhất là đặt nó với lòng biết ơn. Tôi từng gặp một bà cụ ở Huế, mỗi sáng đều cúi xuống vỗ nhẹ lên tấm thảm trước cửa, miệng nói nhỏ, chào một ngày mới an lành. Cụ bảo, ngày nào cũng chào như vậy, để nhà mình biết mình vẫn thương nó. Nghe tưởng đơn giản, nhưng đó chính là phong thủy của tình thương. Khi ta đặt năng lượng tích cực vào những hành động nhỏ, cả ngôi nhà sẽ nhận tần số của lòng biết ơn, và năng lượng ấy sẽ hóa thành bình an, hóa thành vận may. Một ngôi nhà đẹp không phải là ngôi nhà có nhiều đồ, mà là ngôi nhà mà khí có thể đi tự do, không bị tắc nghẽn. Cửa chính quá chặt, bị chắn bởi tủ, xe máy hay vật lớn, giống như con người sống mà không thể hít thở trọn hơi. Khi bạn để cửa mở thoáng, ánh sáng len vào, gió nhẹ luồn qua,
bạn đang tạo cho mình một luồng khí sống mới mỗi ngày. Một người hàng xóm của tôi từng là thợ may. Bà luôn mở toang cửa để đón gió, treo vài chiếc chuông nhỏ và quét dọn hiên nhà mỗi sáng. Có lần tôi hỏi sao bà lúc nào cũng sạch sẽ thế. Bà cười, nhà mà sạch thì lòng cũng nhẹ. Tôi tin dọn cửa là dọn vận. Câu nói ấy đúng hơn cả mọi lời sách vở. Vận sáng luôn bắt đầu từ một cánh cửa sạch và một tâm hồn gọn gàng. Nhiều người nghĩ sạch chỉ là chuyện lau bụi hay dọn rác, nhưng thật ra sạch là năng lượng. Một cánh cửa sạch là nơi năng lượng được đi qua dễ dàng, không bị cản bởi rác, bụi hay cảm xúc tiêu cực. Khi bạn lau cửa, bạn không chỉ lau bề mặt mà còn đang gột bỏ những điều cũ kỹ trong lòng. Và rồi, khi ánh sáng buổi sáng dọi qua khung cửa đã sạch, bạn sẽ thấy không chỉ nhà sáng hơn mà lòng mình cũng sáng hơn. Giữ cửa sạch là giữ lòng trong, cửa sáng thì vẫn sáng, cửa gọn thì tâm gọn. Mỗi ngày, chỉ cần 5 phút lau cửa, nhặt lá rơi, dọn giày dép là bạn đã thay đổi luồng khí cho cả ngôi nhà. Đó không chỉ là phong thủy mà là một nghi thức nhỏ của người biết sống trọn trong từng hơi thở an lành. 3. Vật phẩm phong thủy, người gác cửa mang năng lượng tốt. Ở góc nhìn phong thủy, cửa chính không chỉ là nơi ra vào mà còn là biên giới giữa năng lượng bên ngoài và bên trong. Đó là nơi đầu tiên mà khí tốt dừng lại và cũng là nơi mà điều xấu có thể lặng lẽ đi vào. Vì thế, việc đặt những vật phẩm phong thủy ở cửa chính không phải là mê tín mà là nghệ thuật chuyển hóa năng lượng, giúp khí tốt được giữ lại, uế khí được hóa giải và ngôi nhà trở nên hài hòa, có sinh khí hơn. Tôi vẫn thường gọi những vật phẩm phong thủy ấy là người gác cửa vô hình. Không ồn ào, không phô trương, nhưng âm thầm làm công việc giữ bình yên cho cả ngôi nhà. Chuông gió, tiếng thở của gió và niềm an lành của nhà. Chuông gió là một trong những vật phẩm phong thủy lâu đời nhất. Tiếng chuông trong nhẹ vang lên mỗi khi có gió, tựa như tiếng thở của không gian, báo hiệu rằng năng lượng đang chuyển động và sống động. Một ngôi nhà có chuông gió treo nơi cửa mỗi khi gió khẽ qua. Âm thanh ấy không chỉ đánh thức dòng khí mà còn như gọi về bình an. Tôi từng đến thăm một gia đình nhỏ ở Hội An. Cửa chính của họ treo một chuông gió tre mảnh mai, mỗi lần rung khẽ nghe như tiếng mưa chạm lá. Người vợ cười bảo, chồng tôi đi làm về muộn, chỉ cần nghe tiếng chuông này ngoài cổng là tôi biết anh về. Nghe quen đến mức chỉ cần gió thổi nhẹ, tôi cũng thấy lòng mình yên. Tôi nghĩ có lẽ không phải chuông gió mang phép lạ, mà là tình cảm và sự bình tâm mà con người gửi gắm vào âm thanh ấy. Với phong thủy, chuông gió làm cho khí lưu thông. Với con người, nó làm cho tâm được lắng xuống. Cả hai hòa vào nhau, tạo nên một tần số bình an mà ai đi qua cũng cảm nhận được. Cây xanh hơi thở của sự sống. Nếu chuông gió tượng trưng cho âm thanh, thì cây xanh là hơi thở. Cây xanh đại diện cho hành mộc, biểu trưng của sự sinh trưởng, phát triển, tái tạo và nuôi dưỡng. Một chậu cây đặt đúng vị trí trước cửa không chỉ làm đẹp không gian, mà còn hút lấy năng lượng tiêu cực, thanh lọc không khí và giúp khí tốt được sinh sôi. Những loại cây thường được chọn là trúc quân tử, kim ngân, ngọc bích hoặc trầu bà. Đặc biệt, cây trúc quân tử được xem là biểu tượng cho sự chính trực. Người ta tin rằng đặt trúc trước nhà sẽ giúp gia chủ giữ vững đạo, tránh tiểu nhân và mời gọi quý nhân. Tôi từng ghé thăm một ngôi nhà ở vùng ngoại ô Huế. Trước hiên nhà, họ trồng 2 chậu trúc xanh cao gần chạm mái. Mỗi khi gió lùa qua, lá xào xạc nghe như tiếng thì thầm của sự sống. Người chủ nhà, một thầy giáo già, nói với tôi, ngày nào tôi cũng tưới cây, không phải chỉ để nó tươi, mà để tôi nhớ rằng mình cũng cần được sống đúng hướng như cây. Tôi mỉm cười, câu nói của ông giản dị nhưng thấm thía. Cây xanh không chỉ làm phong thủy cho nhà, mà còn làm phong thủy cho tâm. Khi ta biết trong cây, ta đang học cách chăm lại chính năng lượng của mình. Ánh sáng, ngọn lửa của dương khí. Nếu chuông gió là tiếng, cây xanh là hơi thở, thì ánh sáng chính là ngọn lửa của sinh khí. Một ngọn đèn ấm đặt nơi cửa không chỉ có tác dụng chiếu sáng, mà còn giúp kích hoạt dương khí, xua tan lạnh lẽo và năng lượng trì trệ. Tôi từng có dịp ghé thăm một ngôi nhà nhỏ ở ngoại ô Sài Gòn. Cửa chính của họ quay về hướng Bắc, nơi thường nhận ít nắng. Ban đầu, khu vực cửa tối và lạnh, người trong nhà thường xuyên mệt mỏi, ngủ không ngon. Sau khi tôi gợi ý họ treo một chiếc đèn gốm nhỏ phát ánh sáng vàng dịu. Mỗi tối, khi đèn được bật lên, cả hiên nhà như sáng bừng. Chủ nhà nói, không chỉ nhà sáng hơn, mà lòng cũng ấm hơn. Cứ nhìn ánh đèn ấy mỗi tối,
tự nhiên thấy muốn về nhà sớm hơn. Phong thủy không phải là những điều xa vời. Đôi khi chỉ cần thêm một chút ánh sáng ấm là đã đủ để thắp lên cả một luồng năng lượng mới trong không gian. Ánh sáng là dương khí, mà dương khí chính là sự sống. Ý niệm, năng lượng vô hình mạnh nhất. Nhưng điều linh thiêng nhất không nằm ở vật phẩm, mà nằm ở ý niệm của người đặt ra chúng. Một chiếc chuông gió, một chậu cây, một ngọn đèn. Nếu đặt với tâm vội vàng, chỉ vì người khác bảo tốt, thì nó chỉ là món đồ trang trí. Nhưng nếu đặt bằng tình yêu, sự trân trọng và lòng tin, thì nó sẽ trở thành vật giữ bình an thật sự. Tôi vẫn nhớ mãi câu nói của một cụ bà ở Huế. Nhà có ánh sáng và tiếng chuông gió, nghĩa là nhà còn người thương và may mắn còn ở lại. Câu nói ấy tưởng như hồn nhiên, nhưng lại chứa đựng một triết lý sâu xa. Phong thủy thật sự không nằm ở vật ngoài thân, mà nằm ở tình cảm và năng lượng con người gửi gắm vào không gian sống của mình. Bởi thế, những vật phẩm phong thủy, dù nhỏ, khi được đặt đúng cách và đúng tâm, chúng sẽ trở thành người gác cửa âm thầm, giữ cho ngôi nhà luôn sáng, cho gia chủ luôn nhẹ lòng và cho vận khí luôn được lưu thông. Cuối cùng, tôi muốn nói điều này. Đừng xem phong thủy như điều thần bí. Hãy xem nó như nghệ thuật sống hòa hợp với tự nhiên, với chính mình và với những gì ta trân quý. Khi bạn mở cửa và nghe tiếng chuông gió, nhìn chậu cây lay nhẹ, thấy ánh đèn vàng hắt lên hiên, hãy hiểu rằng đó không chỉ là cảnh vật, mà là hình ảnh của một cuộc sống đang thở an nhiên, ấm áp và đầy sinh khí. 4. Những lỗi phong thủy nên tránh ở cửa chính. Trong phong thủy, cửa chính giống như mạch máu đầu tiên của ngôi nhà. Một dòng máu nếu bị nghẽn, cơ thể sẽ mệt mỏi, còn nếu chảy quá nhanh, năng lượng lại dễ hao. Vì thế, những sai lầm nhỏ ở cửa chính đôi khi chỉ là một vật đặt sai chỗ, một hướng ánh sáng bị che khuất cũng có thể khiến ngôi nhà mất đi sự cân bằng vốn có. Nhiều người cho rằng phong thủy chỉ là chuyện tâm linh, nhưng thực ra nó phản ánh cách chúng ta đối xử với không gian mình đang sống. Một ngôi nhà được sắp xếp đúng, sạch và thoáng chính là hình ảnh của một tâm trí biết lắng nghe, biết giữ gìn sự an yên. Cửa đối diện gương hoặc cầu thang đi xuống. Đây là lỗi phổ biến nhất mà nhiều gia đình mắc phải. Khi cửa chính vừa mở đã thấy gương lớn hoặc cầu thang đi xuống, năng lượng tốt sẽ vào rồi trượt đi ngay. Giống như một dòng nước bị dốc xuống, tài khí không thể ở lại, phúc khí khó tụ. Tôi từng đến tư vấn cho một ngôi nhà ở Đà Nẵng. Gia chủ có thói quen treo gương lớn ngay đối diện cửa để nhà rộng hơn. Nhưng từ khi đặt gương, trong nhà bắt đầu xảy ra nhiều điều lặt vặt, con nhỏ hay ốm, công việc người chồng trắc trở. Sau khi tôi đề nghị họ rời gương sang hướng bên để lối vào được thoáng và mềm, chỉ ít lâu sau họ nói lạ thật, nhà vẫn vậy mà không khí trong nhà khác hẳn, nhẹ hơn, dễ chịu hơn. Cầu thang đi xuống cũng vậy. Trong phong thủy, đó là hình ảnh khí thoát. Nếu không thể đổi cấu trúc, chỉ cần đặt một tấm bình phong nhỏ hoặc chậu cây xanh ở chân cầu thang để giữ lại năng lượng, giống như giữ nước trong hồ trước khi nó chảy ra. Cửa chính thẳng hàng với cửa sau. Đây là điều ít người để ý nhưng lại ảnh hưởng sâu nhất. Khi cửa trước và cửa sau nằm trên cùng một đường thẳng, khí tốt vừa vào đã thoát ra sau, không kịp lan tỏa trong nhà. Giống như một cơn gió lướt qua mà không đọng lại hơi ấm. Tôi nhớ có lần ghé một ngôi nhà ở Cần Thơ. Cửa trước nhìn thẳng ra sau vườn, gió đi xuyên qua mà không dừng lại. Gia chủ kể tiền vào bao nhiêu cũng ra hết, làm mãi chẳng dư. Chúng tôi chỉ thêm một bức rèm mỏng, treo vài chiếc chuông nhỏ ở cửa sau và đặt một chậu cây ở giữa hai lối đi. Từ đó, khí trong nhà trở nên êm và đọng hơn. Người vợ nói một câu khiến tôi nhớ mãi, từ ngày nhà có cây và rèm, không khí như biết ở lại. Cửa tối, thiếu ánh sáng. Một cánh cửa tối là một ngôi nhà thiếu dương khí. Ánh sáng là yếu tố nuôi dưỡng năng lượng, cũng là thứ giúp con người thấy được hy vọng mỗi khi trở về. Tôi từng ở trọ một căn nhà nhỏ khi còn trẻ, cửa chính hướng bắc, quanh năm không thấy nắng. Dù phòng sạch sẽ, tôi vẫn thấy u buồn và dễ mệt. Mãi sau mới hiểu, ánh sáng không chỉ giúp ta nhìn rõ vật mà còn sưởi ấm tinh thần. Chỉ cần thêm một chiếc đèn nhỏ với ánh sáng ấm áp hoặc sơn lại cửa bằng tông màu sáng, không khí trong nhà thay đổi hẳn. Tâm người cũng theo đó mà sáng ra, bớt nặng nề, bớt lo âu. Đặt thùng rác, giày dép cũ hay vật lộn xộn trước cửa. Cửa chính là nơi đón khách, cũng là nơi vũ trụ ghé thăm. Nếu vị khách đầu tiên nhìn thấy là rác, bụi và đồ cũ, liệu năng lượng tốt có muốn ở lại? Tôi từng quen một gia đình nhỏ ở Bình Dương.
Trước cửa nhà họ luôn chất đầy giày dép cũ, vài món đồ chưa kịp bỏ đi. Mỗi lần về nhà, người chồng thường than không hiểu sao bước vào nhà là thấy bực. Sau khi dọn sạch, bỏ bớt đồ cũ, thay bằng một chậu cây nhỏ và tấm thảm sáng, họ nói chỉ thay vài thứ mà cả nhà dễ chịu hẳn. Giày cũ vật hư rác, mang năng lượng trì trệ. Khi để chúng ngay cửa, bạn đang vô tình ngăn khí tốt đi vào. Dọn dẹp không chỉ là làm sạch vật chất, mà là dọn cho lòng mình thông thoáng. Cách hóa giải khi không thể thay đổi cấu trúc. Không phải ai cũng có điều kiện sửa nhà, đổi cửa hay thiết kế lại. Nhưng phong thủy hiện đại không đòi hỏi điều đó. Hóa giải chỉ cần sự khéo léo và tâm thiện. Nếu cửa đối diện gương, hãy di chuyển hoặc dùng rèm mỏng để làm dịu hình phản chiếu. Nếu cửa và cửa sau thẳng hàng, đặt một chậu cây hoặc bình phong ở giữa để giữ khí. Nếu cửa tối, hãy thêm ánh sáng vàng ấm, treo chuông nhỏ hoặc đèn cảm ứng. Nếu không gian trước cửa chật hẹp, hãy luôn giữ nó sạch, gọn, sáng. Tôi luôn tin rằng mọi thứ đều có thể thay đổi, không phải bằng tiền bạc, mà bằng sự chú ý và lòng biết ơn. Khi ta chăm chút cho ngưỡng cửa của mình, năng lượng sẽ đáp lại bằng cách đem đến những điều tốt đẹp. Một ngôi nhà không hoàn hảo về hình dáng vẫn có thể trở thành chốn an lành nếu cửa của nó luôn được mở bằng tâm thiện. Bởi phong thủy thật ra không nằm ở cấu trúc, mà nằm ở tình yêu và sự tôn trọng của con người đối với không gian mình đang sống. Giữ cửa sáng, giữ lối vào sạch, đó không chỉ là quy tắc phong thủy, mà là cách ta học sống chậm, biết trân quý và giữ gìn những điều nhỏ bé làm nên bình yên mỗi ngày. Cửa chính của ngôi nhà thật ra không chỉ là nơi bước ra bước vào. Nó là trái tim đầu tiên của tổ ấm, là nơi giao thoa giữa thế giới bên ngoài và thế giới bên trong tâm hồn mỗi người. Mỗi lần mở cửa, ta không chỉ đón gió, đón ánh sáng, mà còn đang đón một tần số năng lượng mới, có thể là bình an, cũng có thể là bất an, tùy theo cách ta gìn giữ và trân trọng nó. Tôi từng nghe một cụ ông nói một câu rất hay: nhà nào cửa luôn sáng, lòng người trong nhà cũng ít tối. Ngày ấy tôi chưa hiểu hết, nhưng càng sống lâu, càng nhận ra ánh sáng không chỉ xua tan bóng tối bên ngoài, mà còn soi sáng những góc khuất trong tâm mình. Phong thủy suy cho cùng không phải là chuyện đặt vật này, treo vật kia, mà là nghệ thuật sắp xếp cuộc sống sao cho nhẹ lòng và dễ thở hơn. Khi ta lau sạch cánh cửa, dọn gọn lối vào, bật lên ánh đèn ấm, ta đang nhắn gửi đến vũ trụ một thông điệp rất giản dị: tôi sẵn sàng đón nhận những điều tốt đẹp. Một ngôi nhà sáng là nhà có người biết yêu thương. Một cánh cửa sạch là cửa có người biết trân quý bình yên. Và một tâm hồn cởi mở chính là phong thủy tốt nhất mà không một vật phẩm nào thay thế được. Tôi tin rằng mỗi khi bạn mở cửa bước ra, nếu mang theo lòng biết ơn, thì dù căn nhà có nhỏ, cuộc sống vẫn sẽ rộng rãi và đủ đầy. Bởi may mắn không đến từ hướng cửa, mà từ hướng lòng người. Ngôi nhà nào có hơi ấm, có tiếng cười, có sự yêu thương, nơi ấy tự khắc vượng khí. Cảm ơn bạn đã ở lại và lắng nghe đến cuối video hôm nay. Nếu bạn thấy nội dung này hữu ích, hãy để lại một bình luận bên dưới chia sẻ cảm nhận của bạn. Bởi biết đâu, chính câu chuyện của bạn lại là điều truyền cảm hứng cho người khác. Đừng quên nhấn like, đăng ký kênh của Mai và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những video tiếp theo nơi chúng ta cùng chiêm nghiệm, cùng học cách sống an nhiên giữa dòng đời nhiều biến động. Hẹn gặp lại bạn trong những video sau. Chúc bạn và gia đình luôn đón được ánh sáng tốt lành mỗi khi mở cửa ra, và giữ được bình an mỗi khi khép cửa lại.